ơi mi đùa tu cha đó đưa đi tua. Xin chào các bạn. Câu hát vừa rồi mình hát là một câu hát của đồng bào người Hờ Mông. Chẳng hiểu duyên nợ kiểu gì mà mình lại yêu văn hóa của đồng bào người Hờ Mông và vùng đất phía Bắc này cực kỳ luôn. 4 năm trước mình trở lại Sapa trong một dịp rất là đặc biệt cùng với một người bạn. Đó cũng là lần đầu tiên mình cầm trên tay chiếc máy ảnh, thứ đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống của mình hiện tại và giúp mình nhận ra niềm đam mê cũng như là lý tưởng sống mà mình luôn tìm kiếm. Hồi đó lên đây thì mình hay đi lang thang dọc đường và thấy các bạn nhỏ thì mình hay dừng chân lại để chụp ảnh các em. Mình gặp rất là nhiều các bạn nhỏ khác nhau, trong đó thì có Dớ và Dơ, hai đứa nhỏ người Hờ Mông mà mình vô tình gặp ở trên đường. Dớ và Dơ khi đó tầm khoảng 3 tuổi. Mình thấy đi ngoài đường xe tải chạy qua khá là nguy hiểm cho nên mình có kêu là đi về nhà đi. Nhưng mà lúc đó thì hai bạn nhỏ chưa có biết nói tiếng Kinh cho nên là chỉ nhìn mình và cười thôi. Tuy không có tí thông tin nào trong tay nhưng mà lần trở lại Sapa này mình quyết định là mình đi tìm Dớ và Dơ để xem thử là sau 5 năm thì bây giờ cuộc sống của các em như thế nào. Các em trông có khác nhiều hay là không? Mọi người theo chân mình vào bản đi tìm lại hai đứa nhóc nha. Dạ A Báo. Đi vào về rồi. Bạn lưu là gì bao này anh ơi. Biết nhà luôn. 5 năm rồi. Trong lúc quay phim cho một homestay ở Hà Giang thì mình có gặp một ông bạn bằng tuổi đến từ Hà Lan. Hai thằng đều thích làm phim, nói chuyện cũng hợp nên lên Sapa có gọi điện rủ nhau ra đèo Ô Quy Hồ, một trong tứ đại đỉnh đèo đẹp nhất của Việt Nam để quay. Hi guys, so this is Chan and you are watching. Alright. Hi guys. Hi guys, Chan and you are watching Chan Laka. So I'm here with my friend from Holland. Hi guys, I'm Bartolomeus. So what we're gonna do today? We're going to drive up on the mountain, look at the footage, driving this awesome bike, and just check it out, man. It's awesome. Đã lên Sapa rồi, các bạn nhớ đừng bỏ qua Ô Quy Hồ nha. Đây là một con đèo tuyệt đẹp cắt ngang dãy Hoàng Liên Sơn, nối liền hai tỉnh Lào Cai và Lai Châu. Cùng với lại Pha Đinh, Khao Vạ và Mã Pì Lèng, con đèo này được mệnh danh là một trong 4 con đèo đẹp nhất Việt Nam đó các bạn. Ở đây thì cực kỳ trong lành và yên tĩnh luôn. Tự nhiên những phim nhìn Ô Quy Hồ mà lại thấy nhớ Mã Pì Lèng và Hà Giang quá chừng luôn. Nghe nhạc vậy xong nhìn cảnh núi non hùng vĩ, thấy lòng mình rộn ràng ghê. Công nhận Việt Nam mình nhiều nơi đẹp quá các bạn ha. Trong ngày trở lại tìm Dớ và Dơ lần này thì mình nhận thấy một điều là Sapa đã thay đổi rất là nhiều sau 4 năm quay lại. Rất là nhiều hàng quán được mọc lên, phố xá cũng nhộn nhịp hơn nhiều. Thời tiết ở Sapa phải nói là cực kỳ thú vị luôn các bạn. Lúc thì sương phủ dày đặc, mây trắng bay bình bồng ngang đầu. Vậy mà 5 phút sau sương tan thì trời lại trong veo luôn. Hello, xin chào mọi người, mình là Chan đây và các bạn xem kênh Chan Laka. Và sau khi mà quay xong flycam ở đèo Ô Quy Hồ thì nó quay lại trung tâm thành phố Sapa. Thời tiết ở Sapa thì rất là đặc biệt mọi người. Ví dụ như là khoảng 15 phút trước thì trời nắng, mà nắng thì 15 phút sau sương mù nó đã phủ dày đặc rồi, và mùa này là mùa lạnh ở Sapa. Thời tiết rất là lạnh mọi người. Hôm nay trời khá là sương khá là dày, thời tiết khá là lạnh nên là mình định thuê xe máy đi vào bản đi quay. Chắc mình sẽ quanh quanh ở trong thị trấn ở đây thôi và sẽ quay cho mọi người xem Sapa trông sẽ như thế nào trong một ngày mà sương phủ dày như thế này. Ok, và bây giờ mình cùng nhau Laka thôi. Trời cũng hơi tối tối rồi. Bây giờ mình sẽ đi tìm một tiệm chụp ảnh để in ảnh mấy đứa nhóc ra. Ngày mai mình sẽ vào các bản. Có in hình. Cầm các tấm ảnh này và vừa đi vừa hỏi người dân xem thử là có biết nhà của Dơ và Dớ hay là không. Thật lòng thì mình cảm thấy khá là háo hức để gặp lại tụi nhỏ. Dù có thể mấy đứa nhóc cũng không nhớ hoặc là biết mình là ai,
Đây là thằng cu chắc là lần này là thằng anh. Còn con bé là con bé em. Bây giờ mình sẽ tìm xuống cái bảng đó và xem thử là bây giờ xem thử là tụi nó lớn như thế nào rồi. Đây mọi người nhìn kỹ nè. Đó. Đây hai anh em rất là đáng yêu. Đây là con trai của mình, con trai đi lạc. Thực sự là quá mỏi tay. Cái máy của mình rất là nặng mọi người. Cu này là con trai của mình đây. Đây là con trai. Mình sẽ quay lại bản này một lần nữa và tìm thấy nhóc này. Nhiều khi thấy bản thân mình như là một người đa nhân cách vậy các bạn. Kiểu trong người có một thằng Tuấn thì nói là trời ơi rảnh ghê. Cùng lúc thì ông Trang lại xuất hiện kêu là kệ chứ đâu có sao. Đôi khi cũng phải rảnh như vậy thì cuộc sống mới thú vị được chứ các bạn ha. Hello, xin chào mọi người. Mình vừa mới ngủ dậy. Ngoài cửa sổ trời khá là sương mù và mình ở một cái khách sạn tên là Capsule. Anyway, bạn xem nha. Rất là bừa bộn, mình sẽ quay một cái phòng khác. Đây là lần thứ 2 mình ngủ kén. Ưu điểm là giá rẻ, phòng sạch, gặp được nhiều bạn khắp nơi trên thế giới. Nhược điểm là ở trên cao cho nên leo dốc hơi mệt, nhưng mà đổi lại thì view khá là đẹp. Nếu như ngủ kén bây giờ thì thử một lần cho biết bạn nha. Nhân tiện thì mình cảm ơn Quỳnh, Cici, Diệp Anh, Đông và Đức Anh đã nói chuyện với mình rất vui và còn nấu ăn rất là ngon đãi mình nữa. Trời hôm nay lại tiếp tục nhiều sương mù và rất là lạnh luôn. Đúng kiểu đặc trưng của Sapa. Đi tìm thêm một chiếc xe máy với mình và chạy vào bảng tìm giờ và nhớ các bạn nha. Wow, mây bay qua đây luôn. Xe này là bao nhiêu anh nhỉ? Xe này lấy cho bọn em bình thường với bọn anh là 120, nhưng bọn em đây thì anh lấy 100.000. Vâng. Còn cái xe nó cũ hơn thì có 80.000, có xe cũ hơn. Dạ. Không có xe win thì toàn xe win tàu thôi, các bạn đi nó không tốt cho lắm. Bây giờ mình sẽ thuê chiếc xe máy này và chạy vào bảng Tà Văn đã tìm mấy đứa nhóc kia và mọi người la cài của mình nha. Hôm nay khá là lạnh. Cái đường đi vô bản rất là xấu mọi người. Mùa này là mùa mưa cho nên là sình lầy nó lên và hơn nữa người ta đang làm đường. Cô có biết người này không? Nó là sắp tốt như này hả? Cái này có phải người Mông mình không? Người Mông đấy, với là chế là đi học về người ta chủ ký nhà. Bà ơi, Cái bác không biết là biết thế mà. có biết cái này không? Không biết đâu. Có biết không? Mình không biết là con 4 năm trước thì mình chỉ nhớ mang máng là mình gặp Dơ và Nhớ ở gần bản Tà Văn. Tất cả những gì mình có bây giờ là mấy tấm ảnh cùng với một suy nghĩ là cứ đi và hỏi tiếp đi thì chắc chắn là mình sẽ gặp lại hai đứa nhỏ. Và nếu mà gặp và tặng hình cho tụi nhỏ được thì chuyến đi của mình sẽ trở nên đặc biệt hơn. Và chắc chắn đây sẽ là một món quà tinh thần tuy là nhỏ thôi, nhưng mà sau này nhìn lại thì Dơ và Nhớ sẽ cảm thấy rất là vui. Ôi, cô có biết người này không ạ? Tại vì tên của nó. Chị ơi, có biết mấy người này không? Cái sao hả? Có biết nhà ở đâu không? Chú ở đâu? Không nhớ. Thao Thao hoặc là Lao Trải gần gần đây. Chọc cây hộp cái ba này cậu ấy. Chỉnh cái đấy. Ủa thật á? Bà là Bà Thái thì bà cậu thì bà chua bà cậu nó thế. Chi sung hơn. Chi sung à? Chi sung. Chi sung rồi. Chi sung rồi.
Cái này là Đến thằng này thì đến thằng này rồi. Tuy là chưa biết chính xác nhà ở đâu vì người bà bận buôn bán cho nên không thể dẫn mình đi được. Nhưng mà may quá, cảm ơn bác trai mà con chưa kịp hỏi tên đã nhiệt tình dẫn con đến xã Hầu Thao để tiếp tục tìm dơ và dớ. Sau một hồi loanh quanh thì chuyện gì đến cũng đã đến. Mình đã hỏi đúng nhà ba mẹ của tụi nhóc luôn. Tụi nhỏ lúc này thì đang đi học chưa có về. Các bạn chờ một chút xíu nha. nhà đây luôn. Rồi may quá mọi người ơi, mình tìm thấy nhà rồi. 5 năm rồi. 5 năm hả? Dạ. Tí nữa nó muốn về, nó về hết. Về đấy luôn. Bây giờ nó lớn như thế nào? Lớn chưa? Đây chờ nó về xem nó bây giờ nó khác không hay giống? Giống không anh? Thay đổi nhau luôn. Thế là em về em xem vẫn lớn rồi nhưng mà vẫn giống. Đây là mẹ nè. Đây là ba nè. Còn đây là bố. Đây là bố à, giống không? Mọi người sao rồi giống không? Đấy. Hồi xưa là nó đi ngoài đường ấy. Cái rồi giờ Đi ngoài đường thế là xe ấy. Xe ô tô đi qua, thế là em bảo là đi về đi, nguy hiểm. Thì nó không hiểu. Nó không biết cái kinh nhé. Thế bây giờ biết cái kinh nào nhỉ? bây giờ biết rồi. 2 giờ 30. 2 giờ 34 phút. Thế là bây giờ nó đi học về. Nó về lúc 3 giờ. Còn 1 tiếng nữa, còn 1 tiếng nữa, 1 tiếng nữa. Theo khăn này hay là theo gì? Theo quần áo. Quần áo cho người Mông mình đấy nhỉ? Vâng. Mình là dân tộc Mông nữa. Vâng, dân tộc Mông. Mình vừa gặp thêm một chú. Đây là con của chú này này. Đâu đưa cho ảnh ra. Đây á? Chào chú ạ. Biết ai đây không? Ai đây? Hả? Ai đây? Gió cả. Bây giờ. Gió. Có. Ai đây? Rùa. Rùa. Là dê. Đấy, thích không? Thích. Cái này là lúc mấy tuổi? Nhớ không? Cháu không nhớ rồi. Cháu không nhớ hả? Đấy, cầm đi. Đấy. Anh đây là nhóc này, nhìn giống y hệt luôn, không khác cái gì sau năm nay. Cố gắng học giỏi lên nhá. Nghe lời cô giáo nhá. Gió cả. Bây giờ. Cuối cùng thì mình cũng gặp lại hai đứa nhóc. Chuyến đi Sapa này, nếu như mình quyết định không đi tìm tụi nhỏ thì có lẽ mãi mãi mình và tụi nhóc sẽ chỉ là những người xa lạ, và chuyến đi của mình cũng không quá đặc biệt và vui như vậy. Mình nghĩ rằng là niềm vui đôi khi không tự đến mà do chúng ta phải chủ động tạo ra. Mình tạo ra niềm vui cho mình, mấy đứa nhóc cũng vui, cả nhà vui, ai cũng vui. Và sau này có thể những niềm vui này sẽ được nhớ, được nhìn lại và được kể về. Chưa bao giờ mình thấy yêu công việc và chiếc máy quay của mình như hiện tại, vì mình tìm thấy niềm vui và hạnh phúc qua mỗi bức ảnh mình chụp, mỗi thước phim mình quay và chỉnh sửa, cũng như là kết nối chúng lại thành một câu chuyện để chia sẻ với mọi người. Mình còn yêu công việc này vì nó giúp cho mình có được sự rung động trước cái đẹp, những cái đẹp mà đôi khi chúng ta không thể cảm nhận được bằng thị giác. Mình dừng tập ở Sapa là đây các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mỗi video mình tạo ra thì mình đều đặt để vào đó rất là nhiều tình cảm và tâm huyết. Vì vậy nếu các bạn xem video thấy thú vị thì nhớ để lại cảm nhận bên dưới cho mình biết, cũng như là giúp mình chia sẻ video để nhiều người biết đến video và kênh của mình hơn các bạn nha. Xin cảm ơn và tạm biệt các bạn. Chào chú về chú mẹ. Cảm ơn con. Đây, các bạn ôm cái. 2